Chào toàn thể tất cả các quý vị và xin kính chúc quý vị một đêm văn nghệ thật vui và thật trọn vẹn nhất, và cũng là một đêm đánh dấu kỷ niệm của những người nghệ sĩ và khán giả, đánh dấu một kỷ niệm thật êm đềm và hạnh phúc nhất. Xin trân trọng cảm ơn quý vị.